Hello everyone, welcome back to New East Channel. Today we do something new, like we learn English through a song, okay? Xin chào mọi người đã quay lại với kênh của Như Ý. Hôm nay mình sẽ làm một cái gì đó khác hơn mọi ngày nhé. Mình sẽ học tiếng Anh qua bài hát nhé. Let's start now. This song's called I'm a Little Teapot. I'm a little teapot. Tôi là một bình trà bé nhỏ. I'm a little teapot. I'm a little teapot. I'm a little teapot, short and stout. Here is my handle, here is my spout. When I get on steam up, hear me shout. Tip me over and pour me out. I'm a little teapot, short and stout. Here is my handle, here is my spout. When I get on steam up, hear me shout. Tip me over and pour me out. Tôi là một bình trà bé nhỏ, thấp và mũm mĩm. Đây là cái tay cầm của tôi. Đây là cái vòi của tôi. Khi mà tôi được đun sôi, tôi sẽ phát ra tiếng la lớn. Hãy nghiêng tôi và đổ tôi ra. I'm a little teapot, short and stout. Here is my handle, here is my spout. When I get on steam up, hear me shout. Tip me over and pour me out. I'm a little teapot, short and stout. Here is my handle, here is my spout. When I get on steam up, hear me shout. Tip me over and pour me out.